Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 158, ngay khi Diệp Phàm bước lên quan tài, ngũ sắc tế đàn lập tức khởi động, chiếu ra một luồng ánh sáng thông đạo tới một nơi khác. Không lâu sau, chỉ thấy Diệp Phàm bây giờ đã ở trên chiếc quan tài đang bay nhanh trong không gian hư vô giữa các tinh cầu. Vừa đi, Diệp Phàm vừa nhìn cỗ quan tài, hắn nghi ngờ bên trong chứa thi thể thần linh hoặc cổ hoàng nhưng không thể dùng thần niệm quan sát. Chẳng biết con tàu quan tài kia đã đi được bao lâu, chỉ biết Diệp Phàm cùng vị lão nhân áo xanh đứng ở trên đó bay đi với tốc độ cực kỳ nhanh. Trong màn đêm tĩnh mịch tại Đông Hoang thuộc Bắc Đổ tinh vực, Cơ Tử Nguyệt ngồi lặng lẽ ngắm nhìn tinh không rạng rỡ. Như mọi khi, nàng vẫn duy trì thói quen ngước nhìn bầu trời với nỗi nhớ nhung. Nàng tự hỏi liệu cỗ quan tài ấy có vượt qua được không gian bao la hay không. Theo ánh mắt nàng nhìn lên ánh trăng, cảnh tượng tại một lần nữa thay đổi. Diệp Phàm bây giờ đang bay nhanh trong tinh không. Thế nhưng đang đi, bất chợt lão nhân áo xanh kia đột nhiên bấm quyết, khiến chiếc quan tài rung động mạnh. Tiếp theo, một cỗ khí tức âm hàn lạnh lẽo bất ngờ tràn tới. Cảm thấy nguy hiểm, Diệp Phàm lập tức lôi vạn vật mẫu khí đỉnh ra, chui vào trong đó. Thế nhưng, nó lại không thể chống được cái lạnh âm hàn tràn ngập thái âm thánh lực lạnh thấu xương cốt, điều này khiến Diệp Phàm kinh hãi. Tuy nhiên, bất ngờ lại xảy ra, trước mi tâm hắn, dây chuyền hình trăng khuyết phát sáng, nó xua đi cái lạnh âm hàn, giúp Diệp Phàm không còn lạnh nữa. Đồng thời, nhờ dây chuyền, Diệp Phàm bất ngờ thấy được kinh văn, hắn nhận ra đây chính là Thái Âm Cổ Kinh, một trong hai đại mẫu kinh của nhân tộc. Không chần chừ, Diệp Phàm tiến nhập trạng thái tu luyện. Nhất thời, trong khổ hải của anh ấy, cảnh tượng hùng tráng diễn ra. Tiếp theo, Diệp Phàm bắt đầu vận chuyển thân mình để thi triển cổ kinh. Chỉ mấy giờ khác đó, Diệp Phàm như cơn gió liên tục múa may quay cuồng. Để rồi rốt cuộc, Diệp Phàm cũng học được cổ kinh, từng ký tự phù văn vàng rực trong khổ hải theo đó cũng phát sáng. Bên ngoài cơ thể Diệp Phàm, từng luồng lôi điện cũng bạo phát bao trùm lấy anh ấy. Lại một lần nữa, Diệp Phàm bước vào quá trình độ kiếp. Thế nhưng lần này, lôi kiếp cũng không còn kinh người như những lần trước, nó chỉ là lôi điện bình thường mà thôi. Để rồi đến cuối cùng, Diệp Phàm cũng độ kiếp thành công, hắn chính thức bước vào tiên thai tầng thứ 2, trở thành nhân vật cấp thánh chủ, thân hình lơ lửng giữa không trung. Với sức mạnh của thánh thể và lĩnh vực bát cấm, giờ đây hắn đã có tư thế của một cường giả có thể đi ngang thiên hạ. Tiếp theo, Diệp Phàm vẫn ngồi trên cỗ quan tài tiếp tục di chuyển, chẳng biết qua bao lâu, rốt cuộc lão già áo xanh đột nhiên kết ấn. Đôi mắt lão sáng rực lên như tinh tú đang nổ tung, từ đó bay ra hai tòa ngũ sắc tế đàn, hai tòa tế đàn va chạm, ghép lại thành một cổ trận thai hoàn hảo. Ngay sau đó, thân ảnh lão già nhạt đi, hóa thành tinh khí rót vào tế đàn. Một luồng thần mang rực rỡ bùng lên, trước mắt Diệp Phàm, lỗ thủng hư không hiện ra. Cứ thế, Diệp Phàm đi vào trong đó, xuyên qua thông đạo sâu thẳm, hắn nhìn thấy tử vi cổ tinh vực đang tỏa ra ánh sáng huyền bí. Khi tiến gần đến đích, Diệp Phàm chấn động mãnh liệt khi cảm nhận được khí tức của cổ đại đế và thiên đế bao trùm toàn bộ phiến tinh vực. Đến đây, Diệp Phàm vỡ òa trong cảm xúc khi nhận ra mình đã thực sự đặt chân tới một thế giới có sinh mệnh sau 7 năm trôi nổi vô định. Giữa đám bụi mù và đống hỗn độn, Diệp Phàm bước ra và ngỡ ngàng khi một thanh âm vang lên quát: "Kẻ nào dám xâm phạm Bắc Cảnh cung Huyền Đô động?" Đáp lại, Diệp Phàm khẩn thiết hỏi lại liệu chủ nhân nơi này có phải lão già áo xanh đi cùng mình hay không. Thế nhưng khi một người hiện ra, hắn lại trách Diệp Phàm phá hoại linh địa. Dù Diệp Phàm đã nhún nhường và bày tỏ lòng thành kính muốn chào hỏi, người kia lại khinh miệt nói Diệp Phàm là kẻ nhà quê từ trong núi ra. Đồng thời, tên này nói chủ nhân hiện tại của Bắc Cảnh cung là Doãn Thiên Đức. Sau đó, người kia đột nhiên lao tới công kích Diệp Phàm. Tuy nhiên, với tu vi tiên thai tầng thứ 2, Diệp Phàm chỉ đứng yên tại chỗ, tung một đòn đánh tan nát bàn tay biến dị kia, khiến đồng tử đau đớn lùi lại, xương cốt vặn vẹo. Bị đánh bại, người kia lớn tiếng đe dọa và kêu cứu về phía sâu trong sơn môn. Ngay sau đó, một nam nhân trẻ tuổi tầm 20 mấy tuổi bước ra từ vùng tiên thổ. Diệp Phàm dùng thần nhãn quan sát và kinh ngạc, hắn nhận thấy đây là một siêu cấp cường giả có thể sánh ngang với cấp bậc thánh chủ. Thay vì lắng nghe lời giải thích về việc vô tình rơi xuống của Diệp Phàm, nam nhân trẻ tuổi tỏ ra cực kỳ lạnh khốc và hống hách. Hắn đứng trên vách đá nhìn xuống, trực tiếp định tội và tuyên bố bắt Diệp Phàm làm nô lệ thủ hộ sơn môn trong vòng 3 năm để đền tội. Bởi vậy, một cuộc chiến mau chóng nổ ra, ngay khi hai người va chạm, cái tên Doãn Thiên Chí này đã tuyên bố bắt Diệp Phàm làm nô lệ. Nhất thời, Doãn Thiên Chí tung ra một bàn tay khổng lồ che phủ thiên địa, nhưng Diệp Phàm không hề sợ hãi mà trực tiếp nghênh chiến. Trận đại chiến diễn ra kịch liệt suốt trăm hiệp. Diệp Phàm nhận ra đối phương chỉ miễn cưỡng thi triển được bí thuật nên đã bình tĩnh, dùng đả thần tiên đánh tan các hóa thân, khiến Doãn Thiên Chí phải bỏ chạy. Liệu rằng kết cục của hắn sẽ như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.